giọt lệ buồn rơi trên núi cao. Sầu theo gió mưa dằn dằn khắp trời, lòng em thương thương nhớ nhớ một người. Ôi những sương giăng như giọt lệ có ai đó không, có ai đó không, làm ơn cho tôi xin miếng nước. À nước, nước hả? Có nước đây, nước đây, nước đây, nước đây, nước đây, trời đây, ơi tháng mà sao chậm quá vậy. Đây từ từ, từ từ à. Trời ơi ngồi vậy đi nổi không đây à. Nè nè nước. Đây là đâu? Kìa! Không không! Trời ơi! Đừng có làm động vết thương! Ta đã bị trọng thương! Phải! Và nàng... Nàng đã cứu cho ta! Đó là việc phải làm! Nàng không sợ! Có gì phải sợ? Ta là người Tây Hạ. Người Tây Hạ thì đã sao? Ta là kẻ thù của quân Mông Cổ. Cổ Thạch Xuyên, đối với nàng ta đã hai lần vay nợ. Nợ ông vay bao giờ ông mới trả? Kiếp sau. Kiếp sau à? Phải. Kiếp này chúng ta đã lỡ sanh ra trong định phận khắc nghiệt. Chiến tranh còn đấy, còn chồng chất mãi hận thù. Không, không, chiến trận này rồi sẽ có ngày chấm dứt. Sau khi bao nhiêu cửa nhà tan nát, sau khi bao nhiêu xác chết bị vùi chôn, không, không, người dân Tây Hạ mãi mãi căm hờn, vẫn khổ, vẫn đau trong nỗi niềm giống quắc. Cô Thạch Xuyên, sao đối với tôi vẫn không có một chút gì đáp trả? Tôi yêu ông mà ông vẫn dừng dừng. Tôi yêu ông mà ông vẫn hớt hủi lạnh lùng, khiến cho tôi cảm thấy phận mình vô phước. À khắc thiết, cuộc tình này sẽ mãi mãi xa. Ôi tim đau sao buồn và tâm hồn. Trời chiều buồn sắc xe lòng băng, trong lành vắng ai thấu lòng khổ đau. Hận thù sâu căm hờn bay kẽ cùng chinh, làm vô xót xa duyên tình trái ngang. Xin trả lại cho tôi một nỗi sống bình yên của một kẻ trót sanh ra trong thời binh lửa. Xin hãy để cho tôi được nhìn thấy màu xanh của lá, màu tươi thắm của hoa và màu mắt đẹp của nhân tình.
được một lần nhìn một mùa xuân có nắng hồng hoa nở, được cùng với nhân tình dịu dàng khúc yêu đương. Nhưng thiên kiều ơi, điều ước cao kia chỉ là ảo ảnh, vì giữa chúng mình hận quang càng khổ thêm thôi. Vậy ta khuyên nàng hãy quên đi câu chuyện đã qua rồi. Trời ơi, sao chiến tranh nỡ giết chết mộng yêu đương. Cô Thật Xuyên ơi, tôi muốn được nghe ông nói một lần, ông yêu tôi và còn yêu tôi mãi mãi. Thiên kiều ơi, dù ta có nói tiếng yêu em ngàn vạn lần yêu đương đi nữa, cũng chỉ là cơn gió thoảng chút nắng hồng trên đỉnh núi Hồ Sương. Rồi ngàn mây lóp lóp xe dâng dâng để xua đuổi một tình yêu vừa chốn nở, rồi khép kín lạnh lùng trong giấc ngủ thiên thu. Thiên kiều ơi, dù ta có nói tiếng yêu em, rồi mãi đây chiến tranh không còn nữa, em sẽ trở về quê hương Mông Cổ. Ta chỉ nhìn theo gió bụi lấp bóng mưa hồng, mai mốt ngày mình có thể còn gặp lại nhau. Và nơi trận chiến biết đâu có một người gục chết, kẻ còn lại đầu thương tiếc vuốt mặt cho người tình trên trận chiến chiều hôm. Trời ơi, phải chi chúng ta cùng sanh ra cùng chung một giống nòi, để không hận thù, không chém giết lẫn nhau. Phải chi ông với tôi cùng chung một giống nòi. Thiên kiều, Cổ Thạch Xuyên, không, không. Nàng đã là người Mông Cổ, ta còn có bộ phận với quê hương ta. Rồi ông định làm gì? Ta sẽ quay về cầm gươm chiến đấu là người Mông Cổ, để sống chết cùng người dân Tây Hạ. Rồi ông sẽ quên tôi? Đành vậy. Rồi ông sẽ giết tôi? Có thể. Có thể lắm. Có phải ông muốn nói gì vậy không? Giết một kẻ đã cứu mạng sống cho mình, đã hy sinh cho mình, Chỉ vì họ đã yêu. Nàng muốn nói gì? Đây, ông nhìn xem. Chỉ vì yêu ông mà mới vừa rồi tôi đã cắt tay, nhỏ máu vào thuốc để cho muốn máu phục hồi sức khỏe. Và bây giờ dù muốn dù không thì máu của tôi cũng giang hòa trong huyệt quản của ông. Nàng hy sinh cho ta đến thế sao? Vậy mà ta không có gì đền đáp lại. Trời ơi, Chiến tranh cướp mất đi tất cả chỉ vì chúng ta là hai kẻ khác giống nòi. À khắc thiên kiều, Cô Thật Xuyên, đã hai lần ta vay nợ thì đây, ta trả lại nợ cho nàng. Cô Thạch Xuyên ơi, nợ của ông trót dai thì xin ông nên cất giữ. Nếu như ông yêu tôi thì chính là ông đã trả, còn ông chẳng yêu tôi. Khổ, tôi không còn gì tất cả. Chiều bó tay thôi.
mặt trời lên cao. Em hãy mau thu xếp lên đường, mai một nay khi trận chiến tàn, anh sẽ về tiểu thư. Cô Thạch Xuyên đi. Cô Thạch Xuyên Thiên Kiều, bây giờ em hãy vào trong sứ soạn để cùng anh lên đường về Mông Cổ. Không, em không về Mông Cổ, em quyết ở lại nơi này. Tại vì sao? Thiên văn người ta thì làm sao em sống nổi. Trời ơi, thiên văn người ta làm sao em sống nổi. Vậy chứ sống bên nhau từ thơ ấu đến bây giờ, nếu thiếu vắng em rồi anh biết sống sao đây. Em làm khổ anh rồi Kiều ơi. Anh Chu San nói cái gì? Tại sao lại làm khổ anh? Anh muốn nói là anh đã sao? Anh đã yêu em. Anh Chu San, anh nói gì? Trời ơi, anh điên rồi. Anh điên loạn rồi phải không? Tại sao lại nói yêu một đứa em cùng chung huyết thống? Trời ơi, anh điên rồi. Phải, anh đã điên vì mười mấy năm qua muốn đối yêu em mà chưa một lần anh dám nói. Để hôm nay thì không còn gì nữa cả, khi em dẫm chân lên bụi xóa mồ. Từng ngang dọc mà đến giờ này phải khổ lụy vì yêu. Thiên Kiều ơi, anh nói ra đây cái nỗi niềm thầm kín rồi. Thiên Tố, anh câm nín nàng nghe lời. Trời ơi, anh Chu Sa, em không hiểu làm sao hết, anh tại sao lại nói yêu một đứa em cùng chung huyết thống? Anh điên rồi, anh điên loạn rồi. Thank you.
ta. Em với anh không cùng chung máu huyết, và tên thật của em không phải là A Khắc Thiên Kiền. Ha, anh nói gì? Anh nói lại đi. Em là đứa con nuôi mà cha thương mến yêu chiều. 17 năm qua cha cứu em trên sông Hoàng Ngà sống dậy, gần gũi bao ngày anh ôm ấp một tình yêu. Em vô tình anh đau khổ biết bao nhiêu, anh bu gào to lên rằng anh yêu em tha thiết. Cùng chung bao quyết từ thuở sơ sanh đã khác biệt tối buồn. Anh Chu Sa, anh nói gì? Anh nói, trời ơi, mà tại sao tôi lại nói? Anh đã nói hả? Anh đã nói rồi. Dạ, anh đã trở thành đứa con bất hiếu nhất trần gian. Anh nói dối, có phải nói dối không? Có phải nói dối không anh Chu Sa? Anh nói thật. Dạ, anh biết rằng phụ thân đi giết chết anh chỉ dám tiết lộ ra câu chuyện này. Nhưng anh rất vui lòng, anh rất vui lòng vì anh đã nói tiếng yêu em. Không, Tiếng Kiều, sự thật tên của em không phải là A Khắc Thiên Kiều. Chu Sa, anh nói cái gì? Anh nói lại đi. Tên em là gì? Tên của em là gì? Em là con quái. Các mẹ em là ai? Trời ơi, thì ra tôi chỉ là một đứa con quan. Cha mẹ tôi là ai? Trời ơi, tại sao cuộc đời tôi lại bất hạnh như thế này? Thiên Kiều ơi.